Dẫu có lo toan, Tết vẫn dạt dào, ngọt vị yêu thương. Dẫu có cách xa, Tết thật gần trong vị nhà gắn kết. Dẫu không trọn vẹn, Tết biết ơn vì nhà rộn vang tiếng cười. Cùng nếm những vị thân quen, ta đón Tết theo cách riêng mình. Cho vạn sự thành công, cho ngàn điều như ý. Mừng tân niên khởi sắc.